Xin chào mọi người, hôm nay mình sẽ giới thiệu đến cho mọi người thêm một món bánh nữa cũng làm bằng sữa chua, nhưng không phải là bánh bông lan mà là bánh mì. Đó chính là bánh mì sữa chua. Bánh mì sữa chua này rất là mềm, thơm và ngon vô cùng. Và nếu thích thì mời bạn vào bếp cùng mình để làm món bánh này nhé. Ở đây là mình có 350g bột mì số 13. Mình sẽ cho vào đây là 65g đường, 1/4 muỗng cà phê muối, sau đó mình sẽ quậy đều. Nếu bạn nào mà thích ăn ngọt hơn thì có thể tăng thêm đường. Và ở đây là mình có một cái trứng ở nhiệt độ phòng, trứng này là khoảng 50g. Sau đó mình sẽ đánh sơ cho tan và mình sẽ cho vào đây gần hết mình sẽ chừa vào là khoảng 1 muỗng cà phê, chừa lại 1 muỗng cà phê để khi nào mà bánh gần nướng thì mình sẽ trét lên mặt. Và ở đây mình có là 125g da ua đã được ở nhiệt độ phòng, đây là cái da ua mà không có đường. Và ở đây mình có là 90ml sữa tươi không đường đã được làm ấm trong lò vi sóng khoảng 25 cho tới 30 giây. Sau đó mình sẽ cho vào đây là 6g men nở instant. Tại hôm nay ở bên mình trời rất là lạnh nên mình sẽ cho men nở instant vào đây kích hoạt trước. Nếu như mà nơi bạn ấm thì bạn không cần kích hoạt trước đối với men instant. Và sau đó mình sẽ đổ men vào bột và mình sẽ trộn sơ trước khi mà mình đem đi đánh máy. Bạn có thể nhồi tay ở công đoạn này và mình sẽ bắt đầu ở tốc độ thấp nhất cho khoảng 30 giây. Sau đó mình sẽ tăng tốc và đánh cho tới khi mà bột không còn dính vào thành tô thì mình sẽ bắt đầu cho vào đây là 25g bơ không muối ở nhiệt độ phòng. Và mình sẽ tiếp tục đánh cho tới khi mà bơ và bột nó hòa quyện vào nhau. Và đến lúc này thì bơ và bột đã hòa quyện vào nhau rồi, và mình sẽ dừng máy lại để kiểm tra coi thử là bột đã đạt chưa. Và nếu như mà mình thử chắc là mình kéo màng ra được giống như vậy là được rồi ha. Và bây giờ mình sẽ lấy bột ra và ve tròn lại giống như thế này. Và sau đó mình sẽ xịt một ít dầu ăn ở dưới đáy của thành tô, hoặc là thoa một ít dầu ăn nếu như mà bạn không có cái bình xịt. Và mình sẽ lăn cái cục bột qua giống như thế này. Sau đó mình sẽ dùng một ít giấy màng bọc thực phẩm và bọc lại và đem đi ủ cho tới khi mà nó nở gấp đôi. Và đây là bột của mình sau khi nở được gấp đôi. Và bây giờ mình sẽ nhồi sơ cho bột nó được vỡ hết những cái bọt khí ra. Và sau đó mình sẽ đem ra và mình sẽ chia ra làm 8 phần bằng nhau. Mình có thể dùng cân hoặc là ước lượng giống như mình như thế này cũng được. Và sau khi mà mình đã chia bột xong thì mình sẽ bắt đầu túm bột lại và ve tròn giống như thế này. Đó. Bây giờ mình sẽ làm thêm một cái nữa, mình sẽ lấy cái mặt khô vào trong và mặt ướt ra ngoài. Và sau đó mình sẽ túm hết lại và mình sẽ ve tròn, dùng cái mu bàn tay á, mình ve tròn xuống. Đó. Và mình sẽ tiếp tục làm cho tới khi mà hết 8 cục bột. Sau đó mình sẽ dùng một cái màng thực phẩm và mình sẽ đậy lại và để cho bột nghỉ khoảng 15 phút nữa trước khi mà mình cán bánh và tạo hình bánh. Và sau khi 15 phút thì mình sẽ bắt đầu tạo hình bánh. Mình sẽ lấy cái bột ra và mình sẽ cán cho bột được mỏng ra. Và mình sẽ lật quay cái chiều lại để cho mình lấy cái chiều dài
Hôm nay mình sẽ cán bột cán giống như kiểu là làm bánh mì Việt Nam, và mình sẽ muốn cái phần dưới nó được mỏng hơn, và mình sẽ túm bột lại giống như thế này đó, và mình sẽ xe một xíu cho nó được dài ra. Và như vậy là xong rồi. Mình sẽ bỏ vào khuôn đã được lót giấy nén. Bây giờ mình sẽ làm thêm một cái nữa cho mọi người xem ha. Mình sẽ cán bột ra, cán mỏng bột ra, và mình sẽ cán giống như là hình chữ nhật đó. Và phía dưới thì mình sẽ cán mỏng hơn, và mình sẽ dùng cái tay mình ấn xuống như thế này để cho bột nó được mỏng, thật là mỏng thì nó sẽ dễ dính hơn. Sau đó mình sẽ túm bột lại giống như là mình làm bánh mì, và như vậy là bột đã dính vào rồi. Sau đó mình sẽ gia một xíu nữa cho nó được dài ra đó, và mình sẽ tiếp tục làm cho tới khi mà hết 8 cục bột. Sau đó mình sẽ dùng cái màng bọc thực phẩm và mình cũng sẽ đậy lại, và bây giờ mình sẽ cho nó đi nghỉ lần cuối cùng cho tới khi mà nó nở gấp đôi. Mình sẽ ủ bột ha. Và trong lúc mà mình ủ bột thì mình có thể chuẩn bị cái phần mà cái bột rắc ở trên bề mặt, là gồm có là 17 gram bột mì số 13, 15 gram bơ không muối. Bơ này là phải là lạnh nha, bơ lạnh, và 12 gram đường. Và bơ lạnh này mình cắt nó thật là mỏng, và sau đó mình sẽ cho vào bột và mình sẽ dùng tay và nghiền nó ra giống như thế này. Mình cố gắng là nghiền cho nó vỡ vụn ra. Sau đó mình sẽ cho đường vào và tiếp tục nghiền. Khi mà mình cho đường vào thì mình thấy rất là dễ dàng để mình làm nó vỡ vụn ra. Và như vậy là đã xong rồi cái bột rắc của mình ở trên bề mặt. Đây là cái bột rắc rất là thơm và ngon, nên mọi người nhớ đừng bỏ qua bước này nhé. Đây là bột của mình sau khi ủ, nó đã nở lên gần đầy khuôn rồi. Và bên này là một muỗng cà phê trứng mà mình chừa lại lúc nãy. Bây giờ mình sẽ cho vào đây là một muỗng cà phê sữa nữa, và mình sẽ quậy đều, nhớ là sữa tươi không có đường ha. Và sau đó mình sẽ dùng một cái quét, mình sẽ quét lên bề mặt giống như thế này, nhớ là nhẹ nhàng để cho bột không bị xẹp. Và mình sẽ quét cho tới khi hết. Sau đó mình sẽ rắc cái bột rắc mà mình làm lúc nãy lên, gồm có bơ, đường và bột. Cái bột rắc này rất là ngon và rất là thơm. Sau khi mà nướng xong thì sẽ làm bánh của mình ở trên nó có một cái giòn á, rất là ngon luôn. Và mình sẽ đem đi nướng ở 330 độ F hoặc 165 độ C trong vòng 25 phút. Nhớ là lò đã được làm nóng trước ha. Ta-da! Và đây là bánh của mình sau khi đã nướng xong 25 phút. Nhìn có hấp dẫn không nào? Trời ơi, lúc này á, là nhà của mình nó thơm quá chừng luôn. Và bây giờ mình sẽ lấy bánh ra và để cho bánh nguội khoảng 10 phút. Bánh rất là mềm lắm, thơm và ngon vô cùng luôn. Bây giờ mình sẽ tách bánh ra cho mọi người xem ha. Đó, nhìn những cái thớ bánh giống như thế này, thớ bánh dai. Và mình sẽ xé một xíu, xé nó giống như là xé cái thớ ức gà ha. Và mình sẽ ăn thử. Trời ơi, ngon quá chừng luôn. Bánh này ngon lắm, mọi người nhớ thử nha. Chúc mọi người thành công với công thức này của mình. Và đừng quên là đăng ký và subscribe cho channel của mình. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Bye mọi người.